Trong số người đàn ông mà Triệu Lệ Dĩnh từng yêu, ai là mối tình khó quên nhất mà cô không có được? Trong cuộc đời của mỗi người phụ nữ luôn có một người đàn ông để lại dấu ấn sâu đậm, một mối tình khó quên, dù không đi đến kết thúc viên mãn. Với Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ tài năng, bản lĩnh nhưng cũng giàu cảm xúc. Hành trình tình cảm của cô không chỉ được khán giả quan tâm bởi sự nổi tiếng mà còn vì những cảm xúc thật mà cô đã từng trải qua. Trong số những người đàn ông đã từng bước qua cuộc đời cô, có một người được xem là mối tình không có được nhưng cũng là người đã khiến trái tim cô rung động sâu sắc nhất. Triệu Lệ Dĩnh từng thẳng thắn nói trong một cuộc trò chuyện riêng rằng có những người ta không thể ở bên họ, nhưng lại chẳng bao giờ quên được, bởi vì họ là thanh xuân, là cảm xúc thuần khiết nhất, là người đã để lại dấu vết không thể xóa mờ trong tim. Mối tình ấy với cô không phải là một cuộc tình ồn ào hay được công khai rầm rộ trước truyền thông, mà là một đoạn tình cảm sâu sắc, kín đáo, chỉ có hai người hiểu rõ. Khi sự nghiệp đang ở thời kỳ vươn lên mạnh mẽ, Triệu Lệ Dĩnh đã gặp người đàn ông ấy, một người chững chạc, điềm tĩnh và tài năng. Anh không phải người đầu tiên xuất hiện trong cuộc đời cô, nhưng lại là người khiến trái tim cô rung động theo cách đặc biệt. Người đàn ông ấy có thể khiến cô quên đi áp lực công việc, quên đi sự mệt mỏi sau những ngày dài quay phim. Chỉ cần ở bên cạnh anh, cô cảm thấy bình yên, một cảm giác mà danh tiếng, hào quang sân khấu cũng không thể mang lại. Theo nhiều nguồn tin trong giới giải trí, anh là một người có vị thế trong nghề, hiểu rất rõ những áp lực mà cô phải gánh chịu khi trở thành ngôi sao hàng đầu. Chính vì vậy, anh không bao giờ hỏi cô vì sao mệt mỏi thế này, mà luôn im lặng bên cạnh, lắng nghe, thấu hiểu. Trong những khoảnh khắc yếu đuối nhất, anh không dùng lời hoa mỹ mà chỉ nắm chặt tay cô, đủ để cô cảm thấy mình được yêu thương, được che chở. Cũng chính vì vậy, Triệu Lệ Dĩnh từng nói rằng cô đã từng tin đây có thể là người đàn ông cuối cùng trong cuộc đời mình, nhưng trớ trêu thay, khi hai người ở đỉnh cao sự nghiệp cũng là lúc khoảng cách giữa họ ngày càng lớn. Cả hai đều là những người của công chúng, bị cuốn vào guồng quay công việc, lịch trình dày đặc, những chuyến bay nối tiếp nhau, tình yêu dần bị khoảng cách vô hình bào mòn. Thêm vào đó, sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh cũng trở thành một áp lực lớn. Cô không chỉ là một người phụ nữ bình thường yêu một người đàn ông bình thường, cô là ngôi sao, là tâm điểm của sự chú ý, là người phải sống theo những kỳ vọng của hàng triệu người hâm mộ. Trong khi đó, anh lại là người không muốn mối quan hệ này trở thành tâm điểm dư luận, nên đã chọn cách giữ khoảng cách. Sự im lặng và những khoảng trống không thể lấp đầy ấy khiến tình yêu của họ dần trở nên mong manh, dễ vỡ. Có một lần, trong một buổi phỏng vấn, khi phóng viên hỏi cô, nếu có thể quay lại quá khứ, cô sẽ chọn ai làm người ở bên cạnh mình? Triệu Lệ Dĩnh chỉ mỉm cười nhẹ, đôi mắt ánh lên sự hoài niệm. Cô không nhắc tên ai, nhưng những người theo dõi cô lâu năm đều biết đó là ánh mắt của một người từng yêu sâu đậm nhưng không thể có được kết quả trọn vẹn. Một người bạn thân của cô từng tiết lộ, mỗi khi nhắc đến người đàn ông ấy, cô không hề giận dữ, cũng không đau khổ, mà chỉ có một nỗi nuối tiếc dịu dàng. Bởi vì, đó không phải là một cuộc tình kết thúc trong tổn thương, mà là một cuộc tình kết thúc vì cả hai không thể bước tiếp cùng nhau trên cùng một con đường. Họ đã từng yêu, từng hạnh phúc, nhưng định mệnh không sắp đặt họ là của nhau. Nhiều khán giả tin rằng, chính những cảm xúc sâu sắc từ mối tình này đã tạo nên một Triệu Lệ Dĩnh trưởng thành và bản lĩnh hơn. Cô học được cách yêu mà không ràng buộc, cách buông tay khi không thể nắm giữ, và cách giữ những điều đẹp nhất trong tim mà không cần phải nói ra. Mối tình ấy như một cơn mưa mùa hạ, ngắn ngủi nhưng mãnh liệt, để lại hương vị khó phai. Có những đêm khuya, khi sân khấu đã tắt đèn, Triệu Lệ Dĩnh trở về căn phòng yên tĩnh, ký ức về người ấy lại ùa về, không phải với nỗi đau hay hối tiếc dữ dội, mà là một nỗi nhớ dịu dàng, một sự biết ơn vì đã từng có một người khiến cô yêu hết lòng. Trong lòng công chúng, người đàn ông ấy mãi là một dấu hỏi, vì cô chưa bao giờ công khai danh tính, nhưng với riêng Triệu Lệ Dĩnh, anh là một phần ký ức đẹp, một người cô từng muốn nắm tay cả đời nhưng không thể. Chính điều đó đã khiến mối tình này trở thành mối tình khó quên nhất mà cô không có được. Câu chuyện ấy cũng là lời nhắc nhẹ cho rất nhiều người. Tình yêu không phải lúc nào cũng đi đến một kết thúc viên mãn, nhưng chỉ cần trong quãng đường ấy, hai người đã yêu thật lòng, thì dù có chia xa, họ vẫn sẽ mỉm cười khi nhớ lại. Và với Triệu Lệ Dĩnh, mối tình ấy chính là thanh xuân rực rỡ nhất mà cô từng có, một đoạn ký ức mãi mãi thuộc về riêng cô, không ai có thể thay thế. Tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh luôn là chủ đề khiến truyền thông và công chúng đặc biệt quan tâm. Cô là một trong những ngôi sao hạng A đình đám nhất làng giải trí Hoa ngữ, sự nghiệp thành công rực rỡ, nhưng chuyện tình cảm của cô lại luôn bao phủ bởi một màn sương mờ ảo, đầy ẩn ý. Trong cuộc đời của mỗi người, sẽ luôn có một người để lại dấu ấn sâu đậm, dù đã không còn bên nhau nhưng vẫn là mối tình khó quên nhất. Và với Triệu Lệ Dĩnh, khán giả vẫn luôn tò mò rằng người đàn ông nào đã để lại vết hằn sâu trong trái tim cô như thế. Từ những năm đầu bước chân vào làng giải trí, Triệu Lệ Dĩnh được biết đến là người sống kín tiếng, ít chia sẻ đời tư, càng không dễ dàng nói về tình yêu. Chính sự trầm lặng ấy càng khiến công chúng tò mò hơn về những người từng bước qua cuộc đời cô. Trong quá khứ, nhiều cái tên từng được nhắc đến bên cạnh cô,
từ bạn diễn, người bạn thân thiết đến người đàn ông thực sự nắm giữ trái tim cô một thời. Nhưng theo nhiều nguồn tin từ giới truyền thông, có một mối tình từng khiến cô rung động sâu sắc, một người mà cô yêu nhiều nhưng lại không thể có được. Câu chuyện tình này được đồn đoán diễn ra vào khoảng thời gian Triệu Lệ Dĩnh còn đang ở đỉnh cao sự nghiệp sau loạt phim đình đám. Khi ấy, cô là nữ thần của hàng triệu người hâm mộ, còn anh là một người đàn ông có địa vị, tài năng và từng khiến cô cảm thấy an toàn khi ở bên. Họ từng nắm tay nhau xuất hiện ở vài sự kiện, cũng từng có những khoảnh khắc ngọt ngào sau hậu trường mà người trong giới vẫn nhớ rất rõ. Nhưng rồi, như một mối duyên lỡ, tình yêu đó không thể đi đến đoạn cuối hạnh phúc. Theo những người thân cận, lý do chia tay không phải vì hết yêu mà vì khác biệt trong quan điểm sống. Cô là người mạnh mẽ, độc lập và yêu tự do, còn anh lại mong muốn một người phụ nữ toàn tâm chăm sóc gia đình. Khi tình yêu không còn chung một hướng, họ đành buông tay, dù trong lòng vẫn còn đầy những day dứt. Với Triệu Lệ Dĩnh, đó là khoảng thời gian vừa ngọt ngào vừa đau đớn, vì cô đã yêu rất thật lòng. Điều khiến mối tình này trở nên khó quên với cô không chỉ là vì người đó từng mang lại cảm giác bình yên, mà còn vì đây là mối tình khiến cô trưởng thành hơn rất nhiều. Sau khi chia tay, cô trở nên mạnh mẽ hơn, học cách yêu bản thân và đặt sự nghiệp lên hàng đầu. Trong một buổi phỏng vấn, dù không nhắc tên cụ thể, cô từng nói một câu đầy ẩn ý: tôi từng yêu một người rất sâu đậm, nhưng cuối cùng chúng tôi không thể cùng đi đến cuối con đường, nhưng tôi không hối hận, vì đó là thanh xuân đẹp nhất của tôi. Với người đàn ông đó, dù giờ đây mỗi người đều đã có cuộc sống riêng, nhưng dư âm của mối tình ấy vẫn còn đâu đó trong trái tim cô. Người ta nói, mối tình sâu nhất không phải là mối tình kéo dài lâu nhất, mà là mối tình khiến bạn nhớ đến dù đã đi qua rất nhiều năm tháng. Và với Triệu Lệ Dĩnh, đó chính là một tình yêu đã khắc sâu trong tim nhưng không thể giữ lại. Người hâm mộ từng đặt nghi vấn liệu mối tình ấy có liên quan đến Phùng Thiệu Phong, người đàn ông cô từng kết hôn và có con chung. Họ từng có một đoạn tình cảm ngọt ngào, từng khiến cả giới giải trí dậy sóng khi công khai về chung một nhà. Nhưng cuộc hôn nhân ấy lại kết thúc trong lặng lẽ. Dù vậy, tình cảm mà họ từng có với nhau, những khoảnh khắc vui vẻ bên con trai, những hình ảnh ngọt ngào trên sân khấu hay hậu trường vẫn là điều khiến fan nhớ mãi. Thực ra, trong cuộc đời mỗi người phụ nữ, sẽ luôn có một mối tình khiến ta day dứt cả đời. Với Triệu Lệ Dĩnh, người đàn ông ấy, dù là Phùng Thiệu Phong hay một người nào khác, đã để lại trong trái tim cô một vết thương vừa ngọt ngào, vừa xót xa. Cô không còn là cô gái ngây ngô năm nào, mà là một người phụ nữ kiên cường sau những tổn thương. Câu chuyện tình cảm này cũng khiến nhiều người trẻ phải suy ngẫm, không phải lúc nào yêu sâu đậm cũng sẽ có một cái kết đẹp. Đôi khi, chúng ta buộc phải buông tay người mình yêu nhất, chỉ để họ có một cuộc sống tốt hơn và để bản thân được trưởng thành hơn. Ngày nay, khi nhìn lại, người ta thấy một Triệu Lệ Dĩnh mạnh mẽ, tự tin, thành công và rạng rỡ. Nhưng đâu đó trong ánh mắt cô, những ai tinh tế sẽ nhận ra vẫn còn một chút trầm lặng, như thể cô từng yêu một người bằng cả trái tim. Có lẽ, đó là lý do khiến khán giả luôn yêu mến và cảm thông với cô, vì đằng sau ánh hào quang là một trái tim từng yêu thật sâu, từng tổn thương, và từng không thể quên một người. Chuyện tình đó, dù không thành, lại trở thành một phần ký ức không thể xóa nhòa trong cuộc đời của cô, một mối tình khó quên, vì nó là người không có được nhưng mãi khắc ghi. Và có lẽ, chính từ những điều ấy, Triệu Lệ Dĩnh mới có thể trở thành người phụ nữ bản lĩnh, mạnh mẽ như hôm nay.